Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 12 giờ đêm, tôi chọn đi chung xe taxi về nhà sau khi làm thêm giờ. Cô gái ngồi cạnh tôi, thật kỳ lạ, che mặt bằng tóc. Cúi đầu xuống không nói một lời. Tôi trước này luôn thích bắt chuyện, tự nhiên bắt đầu nói chuyện với cô ta. Nhưng chưa qua được bao lâu, tài xế bỗng nhiên gửi cho tôi một tin nhắn. Cô gái à, cô cứ lẩm bẩm gì với chỗ trống vậy? Thật đáng sợ. Tôi không dám nói chuyện trực tiếp với cô. Tôi nhìn lại một cách nghi ngờ. Sư phụ, bên cạnh tôi, bên này không phải là cô gái ngồi chung xe với tôi à? Sao có thể là chỗ trống? Người lái xe ở ghế trước nhìn thấy tin nhắn của tôi, dường như là hoảng sợ đến cực điểm. Tay trái cầm vô lăng, tay phải run rẩy trả lời tin nhắn cho tôi. Bên cạnh cô đâu có ai. Hành khách đi chung xe kia vẫn chưa lên xe. Nơi lên xe của người đó cách đây 2 km. Tôi nói này cô gái, đừng làm tôi sợ. Nếu cô tự biên tự diễn với chỗ trống bên cạnh, cố ý trêu chọc tôi là quá đáng rồi đó. Tôi lập tức ngơ ngác, sự lạnh lẽo tràn ngập khắp toàn thân. Hình ảnh này thật tuyệt vời. Thật sự muốn đi xe đến hiện trường xem. Nói về xe hơi, gần đây tôi đã mua chiếc xe đã qua sử dụng một cái Beat. Chỉ tốn hơn 90.000 tệ, bây giờ xe mới giảm giá nhanh. Mua đồ cũ ở FEP hạt dưa có lợi thế đặc biệt. Cuối năm hạt dưa có hoạt động trợ cấp 10 tỷ. Hơn 50.000 tệ là có thể mua Mercedes đến bên BMW. Mỗi chiếc xe đều được kiểm tra chuyên nghiệp chính thức. Bạn có thể thử trong 3 ngày. Nếu có xe cũ còn có thể bán đấu giá ở FEP hạt dưa. Mua xe ở FEP hạt dưa là đúng rồi. Nhanh chóng mở khu vực bình luận xem đi. Nếu hành khách đi chung xe với tôi vẫn chưa lên xe, vậy người phụ nữ ngồi cạnh tôi là ai? Bỗng cảm thấy bên người có chút lạnh lẽo. Tôi nín thở nhìn sang bên cạnh. Người phụ nữ đó vẫn lặng lẽ ngồi đó, tóc che gần nửa khuôn mặt, không nhìn rõ biểu cảm. Đường cao tốc lúc nửa đêm, đèn đường bên ngoài cửa sổ, bóng cây chiếu ánh sáng loang lổ lên người cô ta. Bóng đèn đan xen, cuối cùng tôi cũng thấy rõ, dưới chiếc váy dài màu trắng bồng bềnh của cô ta trống rỗng. Không có gì cả. Cô ta thế mà không có chân. Tôi sợ đến nỗi tim tôi thắt lại, da toàn thân tê liệt ngay lập tức. Quay đầu lại và nhìn thẳng về phía trước, giả vờ như không thấy gì cả. Không khí yên tĩnh kỳ lạ. Từ khóe mắt, tôi thấy người phụ nữ lúc nào cũng cúi đầu, từ từ ngẩng đầu lên. Giây tiếp theo, một đôi tay lạnh thấu xương đặt trên vai tôi. Tôi vô thức quay đầu, đối mặt với khuôn mặt trắng bệch, nụ cười máy móc giống như người già. Chỉ nghe thấy giọng nói lạnh lùng kỳ lạ, nhưng không thể nghe ra cô ta đang nói gì. Cô ta rốt cuộc là người hay ma? Tôi gần như ngất xỉu. Ngay cả tiếng hét cũng không phát ra nữa. Chỉ có thể run rẩy cơ thể, nhắm mắt lại, hét lên văn minh, hòa hợp, tự do và bình đẳng. Yêu nước, tận tâm, liêm chính và thân thiện. Tin vào khoa học, tin vào khoa học. Tôi ước gì tất cả là ảo giác của chính mình. Mở mắt ra lần nữa, khuôn mặt đó vẫn còn trước mặt tôi. Khuấy mắt thậm chí còn rơi nước mắt máu. Tin vào khoa học là vô ích, vậy tôi tin vào siêu học là được rồi nhỉ? Mặt trời mọc phương đông trời ban linh phù Bồ Tát không rõ. Thái thượng lão quân gấp như luật lệnh. Đây là tôi từng ở trên một nền tảng nào đó, lướt đến một video của đạo sĩ chia sẻ tất tập tình ngữ. May mà tôi đặc biệt nhớ một bài. Nhưng tôi đang mở mắt, khuôn mặt đáng sợ đó không chỉ không biến mất, còn gần tôi hơn. Tôi không thể không vỗ mạnh vào cửa xe nữa, hét lên để người lái xe dừng lại. Một giây sau, trong xe vang lên tiếng cười. Cuối cùng nói thêm một câu, sắp sang năm mới rồi. Lái xe về nhà để có mặt mũi. Nhanh lên em EB hạt dưa chọn xe đi. 12 giờ đêm, tôi chọn đi chung xe về nhà sau khi làm thêm giờ. Giây tiếp theo, một đôi tay lạnh thấu xương đặt trên vai tôi. Tôi vô thức quay đầu, đối mặt với một khuôn mặt trắng bệch. Các bạn khán giả, đây là kể từ khi chúng tôi lừa gạt, người thử nghiệm độc đáo nhất từng gặp. Tôi trợn to mắt kinh hoàng nhìn xung quanh. Chỉ thấy người phụ nữ kia nhanh chóng kéo tóc giả xuống, lộ ra một khuôn mặt tươi cười. Thì ra là giả. Đây là một chương trình lừa đảo. Tài xế cũng dừng xe, quay lại và cười. Cô gái, phản ứng này của cô cũng rất thú vị phải không? Vừa niệm chú và niệm kinh. Ha ha. Các xin ghê nghĩ chuyện này buồn cười sao? Thật sự quá đáng. Đừng giận. Chúng tôi đây cũng là vì hiệu quả của chương trình. Bạn xem màn trình diễn vừa rồi của bạn thật tuyệt vời. Số lượng người xem trong phòng live stream đều vượt quá 10.000 người. Nói xong, còn để nội dung live stream trên điện thoại trước mặt tôi. Từ góc độ chụp ảnh, camera ẩn, nó được giấu trong gương chiếu hậu của xe. Báo bình luận trong phòng live stream lúc này cũng nổ tung. Màn hình đầy tiếng cười ha ha. Buồn cười thật. Hy vọng phòng live stream tìm thêm những người qua đường thú vị như vậy. Tôi biết câu thần chú của cô ta. Trước đây là một lão lừa đảo trên mạng giả làm đạo sĩ.
nói một câu thần chú vớ va vớ vẩn. Chị gái này thật sự rất nghiêm túc. Ha ha, càng xem càng buồn cười. Tôi cau mày nhìn màn hình đầy tiếng cười. Lại cảm thấy bị xúc phạm. Tôi không hiểu nổi những người này, lúc này mới ăn mấy ngày no cơm, không biết họ của mình nữa. Hơn nửa đêm tôi ngồi xe còn có thể bị lừa. Thế là lấy điện thoại ra muốn tìm người nói chuyện. Trong đời thực, ngày càng ít người muốn dành thời gian lắng nghe suy nghĩ của bạn. Nhưng trên ứng dụng Soul, nhưng thật dễ dàng để gặp một người thực sự hiểu bạn. Bởi vì Soul sẽ dựa trên các bài kiểm tra tính cách và nhãn hiệu quan tâm, giúp bạn tìm thấy linh hồn phù hợp, sở thích tương tự, những người cảm thấy kết nối. Họ hiểu bạn hơn, cho nên nói chuyện với bạn tốt hơn. Mỗi khoảnh khắc bạn gửi cũng có thể nhận được rất nhiều câu trả lời ấm áp. Nếu bạn muốn gặp một người hiểu bạn, hãy tìm kiếm Soul. Nhưng nghĩ đến điều kỳ lạ vừa rồi, mọi thứ đáng sợ đều là ảo tưởng. Vẫn thầm thở phào nhẹ nhõm. Nhưng lúc này, trong vô số bão màn hình, một bình luận khác thường ngay lập tức thu hút sự chú ý của tôi. Tôi cứ tưởng là chơi đùa cho vui. Ấn đường màu đen, mặt vô hồn. Con đường này tiếp tục đi, hai người đều sẽ chết. Có Nathan Martin nhìn thấy rồi, trả lời anh ta, bạn nói lung tung cái gì ở đây? Ở đây rõ ràng là 3 người. Người đó trả lời rất nhanh. Như tôi đã nói, chỉ có 2 người sống trong chiếc xe này. Tôi lập tức chết lặng. Hắn nói 2 chiếc xe này chỉ có 2 người còn sống. Vậy thì chứng tỏ người còn lại là ma. Nhưng anh ta đang nói về ai? Tôi nhìn tài xế và cô gái bên cạnh. Hai người dường như hoàn toàn không để ý đến bình luận này. Vẫn đắm chìm trong niềm vui thành công của trò lừa vừa rồi. Cảm giác không có gì sai cả. Chắc là vừa rồi bị trò đùa của họ làm cho sợ hãi. Điều đó khiến tôi phải chú ý bình luận khó hiểu này, nên khá nhạy cảm. Tôi bớt lo lắng hơn, quyết định không nghĩ nữa. Dù sao cũng còn khoảng 4 km nữa là tôi về đến nhà. Xe khởi động lại. Nhưng tôi nhanh chóng phát hiện ra có điều gì đó không ổn. Vào đêm khuya, khi trên đường gần như không có xe, 4 phút là có thể đến được. Tài xế lái xe 20 phút rồi vẫn chưa đến. Khi tôi đầy nghi ngờ, xe bỗng nhiên va chạm mạnh. Tôi giật mình. Trái tim lập tức đè đập đến cổ họng. Tài xế vội vàng giữ chặt tay lái, miệng phàn nàn. Con đường này sao bỗng nhiên khó đi như vậy? Bóng đêm ngoài cửa sổ dường như càng lúc càng sâu. Tôi bỗng nhiên nhìn về phía 50 mét phía trước xe. Hình như có một chiếc xe nhỏ kiểu dáng kỳ lạ. Tôi nhìn chiếc xe 50 mét phía trước. Hình như là một chiếc xe nhỏ kiểu dáng kỳ lạ. Ngay cả đèn hậu cũng không sáng. Chỉ có thể dựa vào ánh sáng của đèn đường hai bên, mơ hồ nhìn thấy bóng dáng của chiếc xe này. Ngay lúc này, xe lại va chạm. Hơn nữa còn kịch liệt hơn lần trước. Cơ thể tôi đang nghiêng về phía trước, suýt nữa thì tông vào ghế trước. Tài xế cũng căng thẳng, hắn nắm chặt vô lăng. Những giọt mồ hôi chảy trên trán. Cái quái gì thế này? Con đường này tôi thường đi rất nhiều lần, chưa bao giờ xảy ra tình huống này. Trong lòng tôi lập tức dâng lên một linh cảm không tốt. Bỗng nhiên nhớ ra trước đây ở phòng live searching, những gì Nathan đó nói. Tôi lo lắng nhìn quanh xe, nhưng lại phát hiện chiếc xe nhỏ kỳ lạ vừa rồi dường như gần chúng tôi hơn một chút. Lần này tôi thấy rõ hơn rồi. Chiếc xe này không chỉ không bật đèn đuôi, ngay cả đèn pha cũng không sáng. Tại sao lại có một chiếc xe kỳ lạ như vậy vào ban đêm? Người lái xe phía trước nhìn thấy sự nghi ngờ của tôi, mở miệng nói, có những lúc lái xe đêm sẽ gặp phải tình huống đèn xe bị hỏng hoàn toàn. Chỉ có thể dựa vào đèn đường tiếp tục lái xe. Đều là người lái xe, cũng không dễ dàng. Khi tôi lái xe về phía đó, dùng đèn pha của tôi để chiếu sáng cho xe đó. Nói xong thì tăng tốc độ lên. Nhưng chúng tôi nhanh chóng phát hiện ra một điều kỳ lạ. Cho dù xe của chúng tôi tăng tốc như thế nào, vẫn không thể đuổi kịp chiếc xe đó. Tài xế cau mày, đầu đầy mồ hôi. Thật kỳ lạ. Chiếc xe đó nhìn tốc độ cũng không nhanh. Sao tôi không đuổi kịp? Lạ thật. Tôi thậm chí đã nghĩ kỹ rất nhiều lần. Chiếc xe nhỏ kỳ lạ này có lẽ là một trong những nội dung lừa đảo. Khi tôi nhìn chằm chằm vào phía trước, cô gái bên cạnh bỗng nhiên nhẹ nhàng đẩy tôi. Tôi nghi hoặc quay đầu nhìn. Chỉ thấy mặt cô ấy trắng bệch, trong ánh mắt tràn đầy sợ hãi. Cô ta run rẩy đưa điện thoại đến trước mặt tôi. Trên màn hình là những chữ cô ta đánh máy trong bản ghi nhớ. Trên thực tế, tôi vừa nhìn thấy bình luận trong phòng live searching. Chỉ cần lên mạng kiểm tra một chút, hóa ra người tài xế này đã chết rồi. Trên mạng còn có tin tức tai nạn giao thông của anh ta. Tôi nhìn lướt qua trang tin tức cô ta lật cho tôi xem. Nhìn thấy cái trên báo cáo, chân dung với người tài xế này về khuôn mặt, cả toàn thân cảm thấy lạnh lẽo. Tôi kinh hoàng nhìn tài xế ngồi phía trước, nhưng hắn lại hoàn toàn không giống bộ dạng của một người chết. Lúc này vẫn đang tập trung cố đuổi theo chiếc xe nhỏ. Nhưng những bức ảnh trên báo cáo đó rõ ràng là giống hệt như tài xế này. Tôi hạ giọng, run rẩy nói với cô gái, nếu đây là một trò đùa, tôi thề là tôi sẽ báo cảnh sát đó. Môi cô gái hơi run.
Tôi thề đây không phải trò đùa. Tôi vốn là một người đến đóng vai NPC. Lương cũng 100 tệ một ngày. Tôi không muốn chết ở đây. Ngay lúc này, xe lại va chạm mạnh. Thân xe lắc mạnh, như thể muốn ném chúng tôi ra khỏi xe. Với sự va chạm này, chúng ta đang tiến gần hơn đến chiếc xe nhỏ đó. Hơi thở kỳ lạ ập vào mặt tôi. Chiếc xe nhỏ này chắc chắn không phải là thứ gì đó bình thường. Khoảnh khắc nhìn thấy hình dạng của xe đó, tôi hoàn toàn sửng sốt. Đây rõ ràng là xe tang. Không đợi chúng tôi sợ hãi, xe tiếp tục đi. Lại một va chạm nữa. Lần này va chạm mạnh hơn, như thể cả thế giới đang rung chuyển. Mỗi va chạm, tất cả đều khiến trái tim chúng tôi chìm vào nỗi sợ hãi sâu sắc hơn. Chiếc xe giấy đó dường như có một lực từ tính bí ẩn, tiếp tục thu hút chúng tôi đến gần. Khi khoảng cách ngày càng gần, cuối cùng chúng tôi cũng thấy rõ thêm chi tiết về chiếc xe giấy đó. Thân xe của nó màu tối, cửa sổ xe bị mờ. Trong mơ hồ tôi nhìn thấy bóng người ngồi bên trong cửa sổ xe. Ngồi thẳng tắp, bất động, thậm chí còn không để tay lên vô lăng. Kỳ lạ khiến người ta không nhịn được hít một hơi khí lạnh. Cuối cùng, sau cú va chạm mạnh cuối cùng, xe của chúng tôi ở ngay cạnh xe giấy. Trong khi đó, cuối cùng chúng tôi cũng nhìn rõ hình bóng trên xe. Khoảnh khắc đó, tôi gần như bị mất nửa nhịp tim. Chiếc xe nhỏ bằng giấy này cũng ngồi 3 người. Và 3 người này trông giống hệt chúng tôi. Cô gái hoảng sợ hét lên. Nhưng thứ này là gì? Tại sao họ giống chúng ta? Mà giấy dán bên trong xe là chúng tôi chậm rãi quay đầu lại. Nhìn chúng tôi một cách vô cảm. Mắt họ trống rỗng và lạnh lùng. Vẻ mặt cứng đờ như một con rối. Và xe của chúng tôi cũng bỗng nhiên dừng vào lúc này. Dừng lại nửa đường. Ngay lúc này, cửa xe từ từ mở ra. Một cơn gió lạnh thấu xương thổi vào mặt tôi. Chúng tôi ở xe đó từ từ đứng lên, đi từng bước về phía chúng tôi. Tôi và cô gái sợ hãi lùi lại. Cơ thể không ngừng run rẩy. 3 thứ kia giống chúng tôi, từng bước tiến gần hơn. Cô gái sợ hãi hét lên, nhẹ nhàng đẩy tôi một cái. Câu niệm chú của cô đó là gì? Đọc lại đi. Lúc này tôi cũng sợ. Trả lời cô ta bằng giọng khàn khàn. Nhưng vừa rồi người trong phòng livestream nói rồi, câu thần chú đó là một kẻ lừa đảo trên mạng. Chỉ vì kiếm tiền mà nói linh tinh mà. Lúc nào rồi? Cô còn quan tâm đấy có phải là bịa ra nữa à? Đọc đi. Bình minh phương Đông, thiên bán phúc linh hồn, Bồ Tát không tốt lành, Thái thượng lão quân gấp như luật lệnh. Vừa nói xong, bỗng nhiên một tia sáng mạnh từ xa chiếu tới. Chúng tôi vô thức nhắm mắt lại. Khi mở mắt ra lần nữa, 3 người giấy và xe giấy, tất cả đều biến mất rồi. Và chiếc xe vô tội bị đình trệ, bỗng nhiên cũng có thể khởi động lại. Tôi ngơ ngác, không phải chứ? Không phải kẻ lừa đảo trực tuyến. Câu thần chú này thực sự hữu ích à? Cô gái cũng rất ngạc nhiên nhìn tôi, mở to miệng, lộ ra vẻ không thể tin được. Sau khi xe khởi hành lại, nhìn lại từ gương chiếu hậu, trên đường của thật không còn nhìn thấy nữa cái bóng của chiếc xe giấy đó. Không biết tại sao, tôi luôn cảm thấy có gì đó kỳ lạ. Điều này giải quyết có phải hơi quá dễ dàng không? Những gì nên tật sân ảnh đại diện màu đen trong phòng livestream nói và báo cáo tử vong trên mạng thỉnh thoảng lại hiện lên trong đầu tôi. Cô gái bên cạnh rõ ràng cũng có cùng mối quan tâm với tôi, vẻ mặt khẩn trương nhìn tài xế. Xe tiếp tục đi. Trong lòng tôi luôn tràn ngập bất an. Khi xe đi qua trạm dịch vụ, cô gái như nắm được ngọn cỏ cứu mạng, nói tài xế, làm ơn dừng xe, tôi muốn đi vệ sinh. Nói xong, cô ta nắm chặt cánh tay tôi, chúng ta cùng nhau đi đi. Không phải vừa rồi cô cùng buồn vệ sinh sao? Cô ấy ở chỗ tài xế không nhìn thấy, nháy mắt với tôi. Tôi vừa muốn gật đầu, tài xế ở bên cạnh bỗng nhiên mở miệng. Nhà vệ sinh ở trạm dịch vụ nhỏ này rất nhỏ, rất đông đúc, chỉ có một cái hố. Các người từng người đi đi. Sắc mặt cô gái lập tức trở nên rất khó coi. Cô ta nhìn chằm chằm vào tài xế, lại quay đầu nhìn tôi, cố gắng thuyết phục tôi đi với cô ta một lần nữa. Nhưng tài xế nheo mắt nhìn cô ta, sợ làm tài xế nghi ngờ. Tôi vẫn lắc đầu từ chối, cô gái bất đắc dĩ, chỉ có thể tự đi vệ sinh của trạm dịch vụ trước. Sau khi cô gái rời đi, không khí bên trong xe lập tức trở nên căng thẳng. Tài xế im lặng một lúc, bỗng quay đầu nhìn tôi, giọng nói nghiêm túc nói, chúng ta lần này giống như cho ngáp phải ruồi rồi.
Tôi hơi không hiểu ý đó là gì. Bác đang nói gì vậy? Vẻ mặt ông ta nghiêm túc đến bất ngờ. Cô gái vừa rồi không phải là người sống. Trách tôi vì đã không kiểm tra nghiêm ngặt khi tuyển dụng NPC. Lần này chắc sẽ liên lụy đến cô rồi. Đầu óc tôi rối tung lên. Lúc đó bị sốc không nói nên lời. Tôi căng thẳng nuốt nước miếng. Nói thẳng với tài xế. Giọng nói run rẩy chất vấn ông ta. Bác nói nhảm, rõ ràng bác là người chết. Trên mạng còn có bức ảnh tử vong của bác. Tôi vừa nói vừa lấy điện thoại di động ra, tìm bài báo đó, đưa đến trước mặt người lái xe. Tài xế xem bản báo cáo, nhìn phức tạp. Ông ta rút thẻ căn cước ra khỏi túi, đưa cho tôi xem. Người chết không phải là tôi, là em trai sinh đôi của tôi. Chúng tôi giống hệt nhau, cho nên mới khiến cô hiểu lầm. Tên tôi là Ngụy Trí Cường, nó tên là Ngụy Trí Bân. Nhìn kỹ đi, tên của người đó là gì? Nghe lời ông ta, tôi lấy lại điện thoại và xem lại bản báo cáo. Cái tên trên báo cáo kia thật sự là Ngụy Trí Bân. Tôi cần thẻ căn cước của tài xế, không giữ được run rẩy. Lúc này, não tôi đang rối tung lên. Không biết phải tin ai. Tài xế lại nói, tôi làm phòng livestream lừa đảo kinh dị này đã lâu rồi. Cũng không phải là chưa từng gặp phải chuyện linh dị, nhưng như hôm nay trực tiếp gặp phải cơ thể quỷ là lần đầu tiên. Ông ngoại tôi ở quê từng làm đế sư. Theo kinh nghiệm trước đây của tôi, người phụ nữ đó có lẽ là một con ma đột tử, đi ra tìm người thay thế. Lúc đầu tôi cũng không nhìn ra, nhưng kể từ lần đầu tiên chúng tôi tiết lộ trò lừa đảo, khởi hành lại trên đường, tôi phát hiện ra lái xe như thế nào đều trở lại chỗ cũ. Và sự xuất hiện của chiếc xe giấy đó, tôi chắc chắn hơn về suy nghĩ của mình. Đây là một quỷ đả tường thật sự. Nghe ông ta nói, cả người tôi ngơ ngác. Bởi vì vừa rồi xe của chúng tôi thật sự vẫn luôn ở tại chỗ, cho nên mới đi được 4 phút. Đi nửa tiếng đồng hồ rồi không ra ngoài. Giọng tài xế trầm và nhanh. Trên thực tế, chiếc xe giấy vừa biến mất. Cô nghĩ thực sự dựa vào câu niệm chú vớ vẩn của cô đuổi được quỷ sao? Nói xong ông ta lấy ra một cái mặt dây chuyền màu vàng xanh lá cây. Đây là cốt ngọc mà ông nội tôi để lại cho tôi. Vừa rồi là nó có tác dụng. Nhưng con ma nữ này đạo hạnh rất sâu. Chỉ dựa vào cốt ngọc sợ là không được. Ngoài ra còn phải thêm máu của người con gái còn Trinh. Ánh mắt ông ta nhìn chằm chằm vào tôi. Có chút ngượng ngùng hỏi, cô là gái Trinh phải không? Mặc dù đúng là tôi đã không yêu trong hơn 20 năm, nhưng bị một người đàn ông lạ mặt hỏi loại câu hỏi này, miệng tôi luôn nhanh hơn đầu óc. Trước tiên hỏi những nghi ngờ trong lòng. Trong phim kinh dị không phải đều là dùng máu chó đen sao? Máu gái Trinh là đạo pháp của môn phái nào? Tài xế bị trêu chọc bật cười, cô yên tâm đi cô gái. Tôi hoàn toàn không có ý tưởng bất hợp pháp nào khác về cô, chỉ là máu gái Trinh là thứ tinh khiết nhất trên thế giới. Đối phó với loại ma đầy ác niệm, chỉ có cái này mới được. Tôi nửa tin nửa ngờ nhẹ gật đầu. Bộ não đang vận chuyển nhanh chóng. Chưa đợi tôi nghĩ xong, cô gái đó đã trở lại. Ánh mắt tài xế gấp gáp ra hiệu cho tôi, để tôi đi vệ sinh lấy máu. Tôi giả vờ bình tĩnh, đứng dậy đi vào nhà vệ sinh. Sau khi vào nhà vệ sinh, tôi vẫn chưa chọn lấy máu trước, mà là vội vàng lấy điện thoại ra, tìm người có hình đại diện màu đen trong phòng livestream, gửi nhanh một tin nhắn. Xin hỏi những lời bạn vừa nói trong phòng livestream nghĩa là sao? Sau tất cả những gì anh ta nói trong mấy chục phút vừa rồi, lúc nào cũng hiện lên trong đầu tôi, làm phiền suy nghĩ của tôi. Thời gian trôi qua từng giây, tim tôi đập mạnh như sấm sét. Trong quá trình chờ đợi câu trả lời, trong đầu tôi cứ hiện lên chuyện vừa xảy ra, những cảnh kỳ lạ đó, khuôn mặt nhợt nhạt của cô gái, vẻ mặt nghiêm túc của tài xế. Cuối cùng điện thoại hơi rung. Người có ảnh đại diện màu đen đã trả lời tôi, nhìn chằm chằm vào màn hình. Trên đó chỉ có vài chữ ngắn gọn: bạn là cô gái vừa bị lừa trong phòng livestream. Sau khi tôi thừa nhận danh tính, anh ta nhanh chóng trả lời lại, tôi đã nói rồi, nếu tiếp tục lên đường, cả hai người sẽ chết. Từ thời gian hiện tại đến xem, các người cơ bản không có khả năng sống sót. Tôi vội hỏi, vậy tôi và tài xế chỉ có thể chờ chết sao? Bên kia nghi ngờ trả lời, bạn và tài xế. Ai nói với cô tài xế là người sống? Trong lòng tôi giật mình. Ý anh ta là sao? Tài xế không phải người sống, hắn thật sự là người đã chết. Ngay lúc này, tôi chợt nghe thấy bên ngoài nhà vệ sinh có tiếng bước chân nhẹ. Thân thể tôi lập tức căng cứng lại, nhịp tim cũng bỗng nhiên tăng nhanh. Chẳng lẽ là tài xế không đợi được đến tìm tôi?
Tôi nhìn chằm chằm vào cửa nhà vệ sinh, thở mạnh cũng không dám ra. Tiếng bước chân càng ngày càng gần, trái tim tôi cũng đề cập đến cổ họng. Tôi không biết cái gì đang ở ngoài cửa. Cũng không biết mình nên đối phó như thế nào. Ngay khi tôi nghĩ khi thứ gì đó ngoài cửa sắp xông vào, tiếng bước chân bỗng nhiên biến mất. Tôi nhanh chóng hỏi lại ảnh đại diện màu đen, giờ phải làm sao? Và nói những gì vừa xảy ra, cho hắn biết chi tiết. Bao gồm cả chuyện xe giấy và cốt ngọc. Hắn im lặng một lát rồi trả lời, vốn tưởng rằng bạn đã hoàn toàn hết đường sống rồi. Nhưng bạn nói về chiếc xe giấy này, đúng là mèo mù vớ phải cà rán. Để bạn nhặt được một con đường sống. Khi tôi nghe rằng tôi vẫn còn cơ hội sống, tôi lập tức phấn khích. Con đường sống nào, cần tôi làm gì? Bên kia trả lời, xe giấy. Đúng là dựa vào cốt ngọc ở nam quỷ kia mới biến mất. Nhưng nó không phải là không tồn tại nữa, mà là bởi vì cốt ngọc mà vô hình, không nhìn thấy bằng mắt thường. Nam quỷ muốn lấy mạng các người đổi lấy luân hồi của mình. Nhưng chiếc xe giấy đó lại đến giữa chừng. Tất nhiên ông ta phải đối phó với chiếc xe tải giấy đó. Theo những gì bạn nói, trên xe giấy có những người giống hệt các bạn. Thực ra đó chỉ là 3 người giấy. Thay đổi hình ảnh của mình theo người mình muốn. Những gì bạn phải làm bây giờ là làm cho xe giấy hiện hình. Sau đó đổi vị trí với người giấy kia, làm cho gã kia nghĩ rằng người giấy mới là bạn. Đem người giấy đó về đổi mạng. Nhớ là muốn đổi chỗ với người giấy, phải đặt máu tinh nhỏ vào nó. Tôi xem tin nhắn này, trong lòng vừa căng thẳng vừa phấn khích. Căng thẳng là tôi không biết phương pháp này có thực sự khả thi không. Điều thú vị là tôi dường như cuối cùng cũng có cơ hội sống sót. Tôi hít một hơi thật sâu, cố gắng bình tĩnh lại. Theo ảnh đại diện màu đen, xe giấy là vì cốt ngọc mà ẩn hình. Vậy thì muốn để nó xuất hiện, có cần phải phá hủy sức mạnh của cốt ngọc không? Trong lòng tôi rất khó khăn. Cốt ngọc đó là đồ dùng cá nhân của tài xế. Làm thế nào tôi có thể không khiến ông ta nghi ngờ mình để lấy cốt ngọc? Tôi hỏi lại ảnh đại diện màu đen. Làm thế nào tôi có thể khiến cho xe giấy hiện hình? Nếu muốn phá hủy cốt ngọc, tôi chắc chắn sẽ khiến cho nam quỷ nổi giận, không có cơ hội đổi chỗ với người giấy. Một lát sau, hình đại diện màu đen trả lời rằng không cần phải phá hủy cốt ngọc, chỉ cần bôi một chút thứ không sạch sẽ vào là được. Đồ bẩn thỉu. Vâng, vị trí hiện tại của bạn không phải là tài nguyên vật liệu phong phú sao? Tôi nhìn quanh một vòng, sắc mặt lập tức chuyển sang màu xanh lá cây. Hắn muốn tôi lấy phân. Tôi là một người sạch sẽ. Tôi đi lại một mình trong nhà vệ sinh, nghĩ về biện pháp đối phó, cuối cùng vẫn quyết tâm mạo hiểm. Sau khi kết thúc, tôi sắp xếp lại cảm xúc của mình, sau đó mở cửa nhà vệ sinh và đi ra ngoài. Tài xế và cô gái vẫn còn trong xe. Họ thấy tôi đi ra, tất cả đều lộ ra ánh mắt mong đợi. Tài xế hỏi, cô đã sẵn sàng chưa? Tôi gật đầu. Tài xế hào hứng lấy cốt ngọc từ trong túi ra. Đưa tôi. Tôi lấy chiếc vòng cổ cốt ngọc và quan sát cẩn thận. Bỗng đưa tay trái ra và lau một cái lên trên. Trong không khí có mùi hôi thối. Tài xế nhìn chằm chằm vào tôi, vội vàng cướp cốt ngọc về. Cô làm gì vậy? Tôi cười giả tạo gãi đầu. Mê mơ, xin lỗi. Vừa đi vệ sinh không cẩn thận làm bẩn trên tay rồi. Rất xin lỗi. Mắt tài xế đỏ lên. Ngón tay chỉ vào tôi run rẩy không thành hình. Nhưng vẫn chưa đợi được phản ứng gì, bỗng nhiên cốt ngọc lại phát ra một luồng ánh sáng mạnh, buộc tôi hoàn toàn không thể mở mắt. Chờ tôi mở mắt lần nữa, tài xế trước mắt đã biến mất. Và những gì xuất hiện trước mặt tôi là 2 chiếc taxi giống hệt nhau. Bên trong taxi đều ngồi 2 người, tài xế và cô gái đóng vai ma. Lúc này, những người trên 2 chiếc xe không chỉ giống hệt nhau, ngay cả thần thái và biểu cảm cũng giống hệt nhau. Tôi mở to mắt, sợ hãi nhìn 2 cái xe trước mắt, 2 chiếc taxi giống hệt nhau, nhịp tim như trống, hỗn loạn trong đầu. Ngay lúc này, tài xế và cô gái trên 2 chiếc xe cùng lúc xuống xe. Họ giận dữ nhìn nhau, bầu không khí lập tức căng thẳng. Xong rồi, người giấy biến thành người có máu thịt, sắp gặp rắc rối rồi. Tài xế taxi bên trái, mặt mũi hoảng sợ nhìn chằm chằm vào tài xế bên phải. Tài xế bên phải cũng đỏ mặt vì tức giận. Mím môi nói rõ ràng ngươi mới là người giấy. Giả vờ cái gì chứ? Tôi nói cho anh biết, ông nội tôi là đế sư, còn không đi nữa sẽ có rắc rối đấy. 2 cô gái cũng tham gia tranh cãi, cáo buộc nhau là người giấy. Giọng nói của họ chói tai, làm người ta rùng mình. Tôi đứng bên cạnh không biết phải làm gì.
Tôi không biết phải tin ai nữa. Cũng không biết làm thế nào để phân biệt thật giả. Bỗng nhiên tôi nhớ đến hình đại diện màu đen. Phải nhỏ máu lên người giấy để đổi vị trí với người giấy. Nhưng bây giờ có 2 chiếc taxi. Và cả hai bên đều nghĩ tôi đang tìm một chiếc xe thật. Không biết tôi đang tìm xe giấy. Cho nên đến bây giờ vẫn đang cãi nhau. Mình mới là người với chiếc taxi thật. Đề phòng. Tôi không định nói với họ những gì tôi thực sự nghĩ. Nhưng làm sao tôi biết được cái nào mới là xe giấy? Trong khi tôi đang do dự, tài xế taxi bên trái bỗng nhiên lao về phía tôi. Mắt ông ta gấp gáp. Ngay cả giọng nói cũng run rẩy. Cô gái ngốc nghếch, mặc dù tôi không biết tại sao cô đi vệ sinh một chuyến, sau khi trở về bỗng nhiên làm ra hành xấu như vậy. Nhưng bạn không được để bị người giấy mê hoặc. Đi đi, nếu không sẽ chết thật. Hắn vừa nói vừa nắm lấy cánh tay tôi. Tài xế taxi bên phải cũng chạy tới, cố gắng kéo tôi ra. Đừng nghe ông ta. Hắn mới là người giấy, đi với chúng tôi mới an toàn. Tôi bị họ kéo. Trong lòng hỗn loạn đến cực điểm. Theo hình đại diện màu đen, ít nhất 2 người trước mắt này vẫn là quỷ. Còn lại là người giấy. Tóm lại, cả hai đều không phải là người sống. Nghĩ vậy, 2 cánh tay mà họ đang nắm lập tức nổi da gà. Ngay lúc này, trong lòng tôi suy nghĩ, nhớ lại những gì avatar màu đen đã nói. Xe giấy, chiếc xe dựa trên hình ảnh của người bạn muốn. Vì vậy, hình ảnh của người giấy có thể sao chép hình dạng, cũng có thể sao chép tính cách, thậm chí có thể sao chép trải nghiệm. Nhưng có một thứ, chắc chắn nó không thể sao chép được. Với tốc độ cực nhanh, tiến gần trước mặt 2 người ngửi ngửi. Quả nhiên, ở trên người tài xế taxi bên trái, tôi ngửi thấy một mùi rất nồng. Vừa rồi chính là mùi tôi bôi lên cái thứ bẩn thỉu đó. Người lái xe bên phải, trên người chỉ có một mùi giấy nhạt. Tôi lập tức thoát khỏi sự lôi kéo của 2 tài xế, chạy đến taxi bên trái, vào xe với tốc độ cực nhanh. Nhanh chóng tìm thấy thứ giấu ở ghế sau. Người giấy giống hết tôi. Sau đó dùng dao cắt một lỗ trên ngón tay, bóc một giọt tinh huyết, nhỏ giọt trên tay người giấy. Khoảnh khắc tinh huyết nhỏ giọt trên tay người giấy, một ánh sáng kỳ lạ xuất hiện. Tôi lo lắng nhìn chằm chằm người giấy, trái tim như muốn nhảy ra khỏi cổ họng. Chỉ thấy mặt người giấy bắt đầu méo mó, thân hình cũng dần dần trở nên mờ nhạt. Bỗng nhiên, một luồng lực hút mạnh mẽ từ trên người giấy truyền đến. Tôi cảm thấy cơ thể mình bị kéo bởi một lực vô hình. Tôi hoảng sợ khi thấy mình không thể cử động được. Với sức mạnh này, tôi thay đổi vị trí với người giấy. Khi thay đổi kết thúc, tôi thấy người giấy đã biến thành tôi. Chậm rãi bước ra khỏi cửa xe, học theo cách của tôi, chọn đi theo tài xế bên trái. Lúc này trước mắt tôi tối sầm lại, ngay lập tức rơi vào bóng tối vô tận. Không biết bao lâu, tôi từ từ mở mắt. Tôi thấy mình đang ngồi ở ghế sau của một chiếc xe giấy. Ở vị trí tài xế ban đầu, người giấy đang lặng lẽ ngồi đó. Hắn đã sớm khôi phục lại hình dạng ban đầu, vỏ giấy mỏng manh bị gió thổi xào xạc. Trên mặt không có biểu cảm gì, nhưng lại tỏa ra một loại hơi thở khiến người ta sợ hãi. Tôi hít một hơi thật sâu, nhìn xuống cơ thể mình. Bỗng phát hiện, cơ thể tôi cũng biến thành hình dạng của những mảnh giấy. Tôi cố gắng di chuyển, nhưng lại phát hiện thân thể căn bản không thể tự mình khống chế. Cái quái gì thế này? Tại sao cơ thể tôi lại được làm bằng giấy? Sao tôi không cử động được? Khi tôi cảm thấy tuyệt vọng, điện thoại bỗng nhiên rung một tiếng. Tôi cố gắng đảo mắt để xem. Phát hiện là tài xế gửi tin nhắn cho tôi. Cô gái, cô ngốc thế, sao lại đổi thân thể với người giấy? Tôi đã nói rồi, cô gái trên xe không phải là người sống. Chiếc xe giấy kia tự nhiên cũng là cô ta hóa ra. Làm thế nào cô có thể đưa máu tinh của mình vào cơ thể người giấy? Cô đây lại đem thân thể của mình đổi cho người giấy, làm quỷ thay thế cho người khác. Tôi hoàn toàn sửng sốt, một trái tim giống như đã chết hoàn toàn. Chúa ơi, tôi chỉ là một cô bé thích đọc tiểu thuyết lãng mạn. Loại âm mưu kinh dị đốt não này có thể không để một người không có não như tôi không gặp được chứ? Tự coi mình thông minh đi tìm ảnh đại diện màu đen, kết quả đem thân thể của mình đổi cho người giấy. Ngay khi tôi hoàn toàn từ bỏ, khi định đợi chết ở đây, 2 nhạc chuông tin nhắn từ các phần mềm khác nhau đồng thời vang lên. Trên phần mềm gọi xe,
Tài xế gửi đến, tôi tìm thấy vị trí của ông ta trên bản đồ. Bây giờ tôi đến tìm cô. Chỉ có hồn của cô về bản thể, máu tinh của cô và cốt ngọc dung hợp. Để cứu cả hai chúng ta. Phần mềm laser chim ảnh đại diện màu đen được gửi đến. Bây giờ bạn đã đổi vị trí với người giấy rồi phải không? Bạn có thấy cơ thể mình biến thành giấy không? Đây là hiện tượng bình thường. Bây giờ tôi đến đây để giúp bạn trở về thân xác. Sau khi làm xong nhớ trả tiền cho tôi phí pháp sư. Trái tim tôi bị kích thích bởi hai tin tức này. Lại một tia hy vọng. Nhưng nỗi sợ vẫn còn đó. Tôi không biết tin nhắn của tài xế và avatar màu đen rốt cuộc là bạn hay là thù. Thời gian dường như bị đóng băng. Mỗi giây đều vô cùng dài. Cuối cùng tôi nghe thấy tiếng bước chân. Lúc xa lúc gần, mắt tôi chuyển động khó khăn. Lo lắng nhìn về hướng phát ra âm thanh. Chỉ thấy tài xế và một bóng người, một trước một sau xuất hiện trong tầm mắt. Khuôn mặt tài xế đầy lo lắng và nghiêm trọng. Hắn bước nhanh đến bên cạnh xe giấy. Nhìn vào cơ thể của tôi như một tờ giấy, thở dài nặng nề. Cô gái đừng sợ. Bây giờ mọi thứ vẫn còn kịp. Giọng hắn tuy có chút run rẩy, nhưng lại cho tôi một chút an ủi. Mà lúc này cái bóng đen kia cũng đi vào. Là cô gái ở ghế sau. Tôi hơi nhíu mày. Sao ảnh đại diện màu đen vẫn chưa đến? Có lẽ tôi muốn thực sự nhìn thấy người thật. Tôi có thể quyết định tôi nên tin ai. Đừng tìm nữa. Người cô muốn tìm là tôi. Cô gái mở miệng. Trong lòng tôi bối rối. Hình đại diện màu đen. Và đó là cô gái ngồi ở ghế sau. Cuối cùng tôi cũng nhớ ra, trước đây cảm thấy có gì đó không ổn. Lúc đó tôi nhìn thấy bão bình luận trên livestream. Tôi nhìn thấy cô gái này. Màn hình điện thoại di động được đưa đến, màn hình hướng về phía tôi, quay lưng về phía cô ta. Báo bình luận lóe lên. Làm sao cô ta có thể có cơ hội nhìn thấy? Bây giờ nhìn lại, cô ta cúi đầu. Không biết khi nào đang làm việc gì đó. Chỉ là đang gõ bằng điện thoại khác thôi. Xin lỗi, tôi đã nói dối cô. Nhưng nếu tôi không làm thế, cô sẽ không sợ hãi, sẽ không nhận thức được nguy hiểm, thực sự sẽ đi theo người lái xe này. Vậy thì cô sẽ chết thật. Tài xế lập tức chạy tới, tức giận vô cùng. Đừng nghe cô ta nói linh tinh. Người phụ nữ trước mặt cô gái này không phải là người sống. Nếu không phải vì sự tồn tại của cốt ngọc, ngay cả bây giờ tôi cũng đã chết trong tay cô ta rồi. Nếu cô không tin, hãy thử chạm vào cổ tay cô ta. Có phải là không có mạch không? Người chết không có mạch. Nghe vậy, tôi nhìn lên cô gái. Cô ta thở dài, giơ tay ra, nhẹ nhàng nói tất cả. Tôi đã nói rồi. Trong xe có hai người sống, một người chết. Đó là sự thật. Nhưng người chết đó không phải là ông ta, là tôi đã chết rồi. Nhưng nếu tôi nói chuyện trực tiếp với cô như một người đã chết, cô vẫn tin tôi chứ? Cô ta vừa nói vừa khóc vừa rơi nước mắt. Tôi đã cố gắng rất nhiều, chỉ là không muốn cô lặp lại sai lầm này. Đi đường của tôi thôi. Người đàn ông trước mắt này, cô cho rằng thật sự chỉ là tài xế bình thường sao? Hắn là ác quỷ. Trong tay hắn có mạng sống của hàng ngàn, hàng trăm thiếu nữ. Hắn mỗi lần đều dùng cùng một chiêu trò, làm các cô gái giật mình trước, sau đó tự biên tự diễn cho những chuyện nhỏ kỳ lạ xảy ra sau đó, khiến họ nghĩ rằng tất cả đều là một trò lừa, để đạt được mục đích đưa cô gái về hang ổ của mình. Hắn dùng máu thịt nuôi một cái cây kéo dài tuổi thọ, là máu của gái trinh, là dùng máu khô, dùng để nuôi dưỡng xương và cành. Không phải là gái còn trinh thì biệt băm thành mảnh nhỏ, để làm màu mỡ đất. Cái mà hắn gọi là cây cốt ngọc kia, đó là ảo giác của cây linh đó. Một khi cô nhỏ máu vào cốt ngọc, vậy thì toàn bộ cơ thể của cô sẽ bị hút khô. Lúc đó bạo thân sẽ chết, là người cuối cùng chết như vậy. Tôi không muốn một cô gái khác phải chịu đựng như vậy nữa, cùng một loại khổ như vậy, cho nên tôi nhất định sẽ cứu cô. Làm ơn hãy tin tôi. Hãy tự cứu mình. Bộ não của tôi sau khi nghe những lời này của cô gái rơi vào hỗn loạn cực độ. Một mặt, tài xế là một người sống, và bây giờ tôi lại là vì tin lời của cô gái và bị nhốt trong cơ thể của người giấy, không thể di chuyển. Mặt khác, cô gái tuy là ma, nhưng lời nói và thái độ chân thành của cô ta không giống như giả dối. Tài xế thấy tôi do dự, nhanh chóng mở miệng. Cô gái, đừng để bị cô ta lừa. Cô ta là một con ác quỷ, muốn kéo cô xuống nước. Tôi mặc dù cầm cốt ngọc, nhưng đó cũng là để bảo vệ bản thân. Nếu tôi xấu xa như cô ta nói, tại sao lại đến cứu cô? Nữ sinh hừ lạnh một tiếng. Cứu cô ấy? Ngươi chỉ sợ máu của cô ấy bị người khác lấy đi thôi. Ông nghĩ tôi không biết ông nghĩ gì? Ông muốn độc chiếm máu tinh và linh hồn của cô ấy.
làm cho linh thuật kéo dài tuổi thọ của ông mạnh mẽ hơn. Tài xế trông lo lắng. Cô nói linh tinh, tôi nhìn hai người họ cãi nhau. Trong lòng càng thêm bối rối. Rốt cuộc ai mới là người thật sự có thể tin tưởng? Cô gái thấy tôi vẫn còn do dự, tiếp tục nói, cô nghĩ xem. Ngay từ đầu, tôi đã nhắc nhở cô, bảo vệ cô. Nếu tôi thật sự muốn hại cô, tại sao phải đợi đến bây giờ? Người tài xế phản bác rằng cô ta đang chờ thời cơ. Khi cô hoàn toàn tin tưởng cô ta sẽ giết cô. Tôi cố gắng bình tĩnh lại, nghĩ về lời nói của họ. Bỗng nhiên tôi nhớ ra một vấn đề then chốt. Nếu mục đích của cô là cứu tôi, vậy tại sao cô lại lừa tôi đổi thân thể với người giấy? Người phụ nữ hơi do dự, lập tức giải thích. Đó là bởi vì chỉ có như vậy, để cô thoát khỏi sự kiểm soát của hắn. Một khi máu tinh của cô chảy vào cốt ngọc, cô sẽ hoàn toàn bị hắn khống chế. Và bây giờ mặc dù cơ thể của cô đã biến thành giấy, nhưng chúng ta vẫn còn cơ hội. Chỉ cần đốt người giấy, cơ thể của cô sẽ phát triển trở lại. Tôi nhìn cô ta nửa tin nửa nghi. Cô gái nhìn tôi chằm chằm, mắt còn chảy ra giọt nước mắt. Tôi đã chết một lần rồi. Tôi không muốn nhìn thấy những cô gái khác chịu chung số phận. Tin tôi đi, đây là cơ hội duy nhất của chúng ta. Tôi nhìn những giọt nước mắt của cô ta, nhắm mắt lại và đưa ra quyết định. Tôi tin cô, nhưng hôm nay tôi tin cô là vì những lời trong miệng của cô, những đau khổ và kinh nghiệm cô đã trải qua, và hàng trăm người mà cô nói. Những cô gái cùng trải nghiệm với cô. Tôi không phải là người biết suy nghĩ, nhưng nếu đúng như cô nói, cô dùng kinh nghiệm đau khổ của chính mình để cứu những người khác đang gặp rắc rối, vậy tôi chọn tin cô. Cho dù là thật hay giả, dù sao thì tôi cũng đồng ý. Cô gái hơi dừng một chút, giơ tay lau nước mắt, sau đó kiên quyết gật đầu với tôi. Cảm ơn vì đã tin tôi. Tài xế thấy vậy, muốn ngăn cản nhưng đã không kịp rồi. Cô gái tìm thấy ngọn lửa và đốt cháy cơ thể con người. Ngọn lửa nuốt chửng người chỉ trong nháy mắt. Tôi cảm thấy ý thức của mình cũng dần dần mờ nhạt. Không biết bao lâu, khi tôi thức dậy lần nữa, xung quanh là mùi máu nồng nặc. Cơ thể tôi vẫn không thể cử động. Lần này còn không nói được. Tí tách, tôi xoay mắt thật mạnh, mới phát hiện thân thể của mình đang bị treo ngược trên cây chảy máu. Dưới gốc cây, tài xế và cô gái đang nói chuyện yên lặng đứng ở một bên. Tài xế lộ ra nụ cười kỳ lạ, hợp tác vui vẻ. Thủ thuật này của cô giỏi thật đấy. Tôi dùng thân thể của cô ta, rút hết máu trinh. Cơ thể cô có thể chiếm bất cứ lúc nào. Sau này không cần làm cô hồn dã quỷ nữa. Nhưng cô cũng thật tàn nhẫn. Để bản thân có một cơ thể thích hợp, có thể tái sinh. Không quan tâm, tôi đã từng giết cô. Giết rất nhiều người cùng rồi với cô. Đổi lại, hợp tác với tôi. Cô gái không trả lời câu hỏi sau của ông ta, chỉ cười thôi. Xem ra cảm khái, nếu không phải pháp nhốt hồn, phải tự nguyện đồng ý. Chúng ta có dành nhiều thời gian không? Cô nói những cô gái nhỏ này khi nào mới hiểu được. Không phải những gì nhìn có vẻ chân thành thì có thể tin. Cũng không phải những người cùng giới tính với mình, trông cũng nhỏ bé như chính mình, thì có thể tin được. Chỉ khi dựa vào bản thân mới có thể tự bảo vệ mình. Sau khi hắn nói xong câu này, nhìn lên tôi, trong ánh mắt tràn đầy cảm xúc phức tạp. Toàn văn xong, tập tiếp theo thú vị hơn.